Vâng, anh tài xế xin kính chào tất cả mọi người. Chúc mọi người một buổi chiều tốt lành. Hiện tại cũng mình đang chờ và đợi, cũng buồn quá. Nên mình tập hát một hai câu vọng cổ, thử làm nghệ sĩ coi có được không. Mình hát live, hát chay thôi chứ không có hát có nhạc. Có nhạc nên lại nó vi phạm bản quyền, nó phiền phức lắm. Mình hát thử một bài tăng cổ Anh về miền Tây. Quý anh chị, quý bạn nghe có mình có làm nghệ sĩ được không? Anh về miền Tây, đường quê nghe tiếng ai hò, sông nước lăn tăn, buồn trôi theo ánh trăng non, cầu tre chiều quê cùng em ngắm hoàng hôn, buồn hát buồn hiu mênh mông ngó đất trời. Anh về miền Tây tìm em đã lỡ chuyện đò, câu nói yêu thương giờ em quên hết sao em. Đò đưa lòng tôi giờ xa bến tình yêu, chiều ngắm hoàng hôn bây giờ yêu hoành mình anh. Đường miền Tây thôi thôi anh về, về miền Tây em đã qua cầu, đành lòng sao như nhánh lung binh trôi mãi phương trời mà quên điều lý thương nhau. Đợi chờ anh em mãi mong chờ, đợi chờ anh em giữ câu thề. Về miền Tây em đã đi rồi, em đã đi rồi, miền Tây anh nhớ thương sông nước lăn tăn, đò nhỏ trôi em đưa anh về thăm vùng quê kỷ niệm. Chăm chơi xa xa cánh cò lơi lạ khói bếp chiều hôm, nguyện trăng khung trời. Ôi bức họa đồng quê đầm thắm tuyệt vời, yên ả cầu tre hình soi bóng nước cần mặn bao ngày, nối nhịp bờ vui rằng trăm bầu theo gió lay lay che mát đường đi những bụi đi về. Tiếng ai hò da diết mấy người ơi, chợt nhớ chợt thương hiện về trong tâm tư. Dứt câu 1, lập tiếp câu 2.
Dưới ánh trăng non chiều hoàng hôn ngày ấy nép vào lòng anh em ước hẹn duyên tình. Ta mãi bên nhau như mong dàn, dẫu nói cách sông ngăn non mòn biển cạn, em vẫn một lòng mãi đỡ chờ anh. Sao bây giờ giữa sông nước mênh mông, trong quan vẫn hư không, một mình anh yêu quanh đò tình yêu anh tìm về chốn cũ. Sao bến ân tình em còn mãi nơi đâu? Dứt câu 2, mình làm câu 6 luôn rồi. Miền Tây anh đã về đây, tìm nhưng chẳng thấy em đâu. Ai hứa yêu anh khi xưa, dẫu ngàn sao vẫn không phải nhạt. Chờ anh em mãi chờ anh, dù cho trăm đắng ngàn cay, mơ ước ngày mai đẹp mối duyên hài. Anh đã về đây trọn lời hẹn ước, sao người anh yêu nỡ dối quên thề. Em ở nơi nào giữa đô hội phồn hoa, em hãy đừng quên quê cha đất mẹ. Miền Tây mảnh đất ân tình, có một bóng hình mãi đỡ chờ em. Vỗ tay, không ai vỗ tay thì mình vỗ tay. Rồi mình tập hát một bài tăng cổ Anh Về Miền Tây, rồi để gửi cho mọi người cùng nghe thưởng thức thử, nếu được cho mọi người đóng góp cho mình ý kiến nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Chúc mọi người buổi chiều rất là vui vẻ, hạnh phúc.